tôi sẽ chịu trách nhiệm với anh. Lâm Ngữ Mặc, nhân viên tập đoàn Vĩnh Tần. Tần Mục Xuyên, tổng tài tập đoàn Vĩnh Tần. Tần tổng, tôi ngủ với sếp của tôi rồi. Đáng lẽ tôi không nên uống rượu. Chấm công thành công. Tôi ăn mặc thế này, Tần tổng chắc không nhận ra tôi đâu nhỉ? Đứng lại. Hương Hoa Nhài, giống người phụ nữ tối qua. Cô tên gì? Tôi tên Lâm Ngữ Mặc. Cô ta không phải Lưu San San. Lẽ nào anh ta nhận ra tôi rồi? Xin lỗi, tôi nhận nhầm người. Tần tổng, lão phu nhân đã sắp xếp cho ngài một cuộc gặp mặt, mong ngài nhất định phải tham gia. Cái này tạm thời không bàn. Cô gái tối qua, điều tra thế nào rồi? Vẫn đang điều tra. Thôi bỏ đi, tôi tự xử lý. Người phụ nữ đó không phải là tôi chứ? Tần tổng, hình như ngài rất quan tâm đến người phụ nữ này. Muốn kết hôn rồi. Cái gì? Anh lại thích phụ nữ sao? Ý gì? Không có gì, chỉ là lão phu nhân mong muốn anh tìm được một tiểu thư khuê các, môn đăng hộ đối. Người phụ nữ đó e rằng không xứng với thân phận của anh. Ý anh là ngay cả hôn nhân của mình tôi cũng không thể tự làm chủ sao? Tôi không có ý đó. Nghe không rõ. Vương chủ nhiệm, bản thiết kế này rõ ràng là của tôi. Tại sao trên đó lại không có tên tôi? Lâm Ngữ Mặc, bản thiết kế là của công ty. Hơn nữa, cô là phụ nữ, dù có làm tốt đến đâu cũng không thể nổi bật được. Tôi chỉ ký tên mình thôi, là vì muốn tốt cho cô. Bản thảo này là tác phẩm thời đại học của tôi. Ông không thể cướp tác phẩm của tôi. Người trẻ bây giờ muốn tạo ra thành tích. Tôi hiểu. Tôi có thể giúp cô. Đội ngũ của tôi là hàng đầu trong ngành. Nhưng mà cô muốn trở thành thành viên cốt cán, cô phải thể hiện chút thành ý chứ. Chủ nhiệm, ông giữ chút liêm sỉ đi. Tôi đến đây để làm việc, không phải để bán thân. Hơn nữa, chủ nhiệm, mặt tôi đã thế này rồi. Gu của ông không nặng đến vậy chứ? Cô trông thế nào tôi còn không biết sao? Chỉ là dị ứng thôi, mấy hôm nữa là khỏi. Ông đừng lại gần. Ông mà lại gần tôi sẽ không khách khí đâu. Được, hôm nay tôi muốn xem thử cô làm thế nào mà không khách khí với tôi. Tôi đã điều tra về cô. Một đứa trẻ mồ côi cha mẹ, dựa vào việc làm vài bài toán, vậy là có được tấm vé thông hành vào Vĩnh Tần tập đoàn. Cô tưởng cô có thể một bước lên trời sao? Anh điều tra tôi, viện trưởng viện mồ côi của các cô còn đang nằm viện nữa chứ. Cô vẫn luôn cố gắng kiếm tiền phải không? Hôm nay nếu cô không chiều tôi thì tôi sẽ phong sát cô trong ngành này, khiến cô vĩnh viễn không kiếm được tiền. Anh, cô vẫn còn trong trắng phải không? Hôm nay tôi sẽ kiểm tra hàng. Dừng tay. Tần tổng, Tần tổng, tôi... Tần tổng, cô ta vì muốn được vào làm chính thức nên vừa vào văn phòng đã câu dẫn tôi. Anh bị sa thải rồi. Tần tổng, khi cha anh làm chủ tịch hội đồng quản trị thì tôi đã ở trong công ty rồi. Tôi ở đây 20 mấy năm, không có công lao cũng có khổ lao. Tôi không muốn nói lại lần thứ hai, trừ khi anh muốn bị cả ngành này phong sát. Cút. Tôi cút. Tần tổng, tôi đi ngay. Xin lỗi, đã để cô chịu uất ức. Công ty sẽ bồi thường cho cô. Có yêu cầu gì cứ việc nói. Không cần đâu, Tần tổng. Mùi hương này
thật sự giống với người phụ nữ hôm qua. Lâm Ngữ Mặc, tối qua cô ở đâu? Cô đang sợ hãi. Tôi không có. Trả lời tôi. Anh ta hung dữ như vậy, chẳng lẽ là đến tìm tôi tính sổ? Không được. Tôi tuyệt đối không thể thừa nhận người tối qua là tôi. Tối qua tôi, sau khi liên hoan với công ty thì về nhà. Tối qua cô ấy không ở khách sạn Cảnh Sơn. Xem ra tôi thật sự nhận nhầm người rồi. Cô tốt nghiệp đại học nào? Đến công ty bao lâu rồi? Đại học Thanh Bắc. Đến công ty được 3 tháng rồi. Những thứ này đều là cô viết sao? Dự án của tôi đang thiếu một trợ lý thiết kế. Cô đến báo danh đi. Xong rồi. Anh ta sẽ không nhận ra tôi chứ? Cô chính là Lâm Ngữ Mặc. Hàn trợ lý. Tần tổng đã dặn dò cho cô đến bộ phận của chúng tôi báo danh. Nhưng mà Hàn trợ lý, tôi làm việc bên cạnh Tần tổng sẽ rất mệt. Nhưng cường độ công việc cao đồng nghĩa với thu nhập cao. Thu nhập của cô sẽ cao gấp 3 lần hiện tại. Lương gấp 3. Vâng, Hàn trợ lý, tôi nhất định sẽ làm việc chăm chỉ. Hôm nay cô về nghỉ ngơi đi. Ngày mai hãy đến báo danh. Cố lên. Tôi nhất định phải giấu kín chuyện tối qua, không để bất kỳ ai phát hiện. Mùi hương tóc của Lâm Ngữ Mặc. Thật sự chỉ là trùng hợp sao? Tần tổng, Lưu San San đã được tìm thấy, là trẻ mồ côi, không có tiền án tiền sự. Trùng hợp là cô ta và Lâm Ngữ Mặc của công ty là bạn cùng phòng, chuẩn bị xe. Tôi muốn gặp cô ta. Đây chính là ông chủ của công ty kiến trúc hàng đầu, thiên tài kiến trúc Tần Mục Xuyên. Tại sao anh ta lại đến tìm tôi? Hương Hoa Nhài. Là cô ta. Tối qua không dọa cô sợ chứ? Tôi đã nói sẽ chịu trách nhiệm với cô. Dọn đến Vân Cảnh Sơn Trang, tôi sẽ cho cô danh phận. Cái gì? Tối qua liên hoan công ty xong muộn quá. Tôi ở khách sạn Cảnh Sơn. Hôm qua tôi rõ ràng để trong túi rồi mà. Có vẻ như Tần Mục Xuyên xem tôi là Lâm Ngữ Mặc rồi. Lâm Ngữ Mặc luôn miệng nói muốn dựa vào chính mình, vậy mà lại đi câu dẫn Tần Mục Xuyên. Chỉ cần nắm bắt cơ hội này, tôi chính là phu nhân hào môn. Tối qua, người ở khách sạn Cảnh Sơn là anh. Hôm nay lương tăng nhiều thế. Lát nữa dẫn Hạo Nhiên, San San đi ăn đại tiệc. Là tôi. Cho cô 3 ngày suy nghĩ. Nghĩ kỹ thì gọi điện cho tôi. Tôi nghĩ kỹ rồi. Tôi muốn ở bên anh. Lâm Ngữ Mặc, ai bảo cô suốt ngày giả vờ thanh cao, không chịu giới thiệu đàn ông cho tôi chứ? Tôi đành phải cướp đàn ông của cô thôi. Tần tổng, tài xế đã ở dưới lầu rồi. Đồ đạc thu dọn xong rồi thì dọn qua đây. Tôi không có gì cần phải dọn dẹp cả. Tôi có thể đi ngay bây giờ. Tôi chỉ muốn ở bên anh. Được. Hào nhoáng quá. Tôi nhất định phải trở thành nữ chủ nhân nơi này. Sau này sẽ là của tôi. San San. San San. Không có nhà. Đây là thẻ phụ của tôi. Trong đó mỗi tháng có hạn mức 50 vạn. Cô cứ giữ lấy. 50 vạn. Vậy cái thẻ này tôi có thể quẹt thoải mái sao? Được. Lâm Ngữ Mặc. Cúp máy rồi. Mục Xuyên, em đói rồi. Anh có thể đi ăn cùng em không? Được. Sao không gọi San San vậy? Tôi đã nhắn tin cho San San rồi. Cô ấy nói bận việc, hôm nay không đến được. Cô ấy không lẽ là Hạo Nhiên, bạn từ nhỏ của Ngữ Mặc? Đang yêu đương đấy chứ? Sao có thể? Chúng ta ở cô nhi viện, lớn lên cùng nhau mà. Nếu cô ấy yêu đương, chắc chắn sẽ nói với chúng ta. Kia là San San phải không?
Cô ấy nói với tôi tối nay có việc, không về nhà. Chẳng lẽ là muốn đi qua đêm với người đàn ông này? Không được, đi, tìm cô ấy thôi. Tần tổng sao lại ở đây? Tần tổng. Không ổn rồi, tôi chưa trang điểm. Che cho tôi một chút. Kia chẳng phải là Lâm Ngữ Mặc sao? Mục Xuyên, chúng ta về nhà thôi. Lâm Ngữ Mặc. Tần Mục Xuyên hình như rất quan tâm Lâm Ngữ Mặc. Xem ra Lâm Ngữ Mặc không thể giữ lại được rồi. Lại là mùi hương hoa nhài. Lâm Ngữ Mặc, cô xịt nước hoa sao? Không có mà. Xin lỗi, tôi hiểu lầm rồi. Tần tổng, xin lỗi anh. Tôi sẽ gỡ xuống ngay. Cái gì đây? Tóc giả. Cô yên tâm, tôi sẽ không nói chuyện cô bị hói cho mọi người biết đâu. Tôi không. Thôi được rồi, anh nói sao thì là vậy. Chuyện dự án, cô đừng quá lo lắng. Hôm nay về sớm nghỉ ngơi, đừng thức khuya. Mục Xuyên, khi nào anh về? Em làm cả bàn thức ăn đợi anh đấy. Anh vẫn đang vẽ bản vẽ, sẽ về muộn. Nhưng mà, người ta mới chuyển đến đây, không quen biết ai cả. Em muốn anh về nhà với em. Được. Nào, mọi người dừng lại một chút. Hôm nay đến đây thôi, tan làm. Tần tổng, sao tự nhiên thay đổi vậy? Chẳng lẽ là đang yêu đương rồi? Phải, tôi đang yêu. Tần tổng, vậy mà lại đang yêu. Vậy chẳng phải tôi thành tiểu tam rồi sao? Không được, tôi không thể để Tần tổng biết. Người đêm đó là tôi, Lâm Ngữ Mặc. Cô là nữ duy nhất trong nhóm. Cô có biết tặng quà gì cho con gái là tốt nhất không? Tôi cũng không rõ lắm. Con gái thường thích hoa mà. Tôi không dành về hoa tươi lắm. Tối nay mua bó hoa gửi đến nhà tôi đi. Tôi. Anh ta nhờ tôi mua hoa cho bạn gái anh ta. Xem ra anh ta rất yêu bạn gái. Cuối cùng cũng không phải ngửi mùi dầu gội rẻ tiền của Lâm Ngữ Mặc nữa rồi. Vẫn là mùi hương này cao cấp hơn. Hôm nay tôi nhất định phải chiếm được Tần Mục Xuyên. Mục Xuyên, anh về rồi. Uốn tóc rồi, mùi hương cũng thay đổi. Sao cứ như biến thành người khác vậy? Mục Xuyên, sao anh lại lạnh nhạt với em thế? Em chọc anh giận chỗ nào sao? Mục Xuyên, anh sao vậy? Anh bị cảm lạnh sao? Mục Xuyên, anh không sao chứ? Cô đừng qua đây. Cô lại gần là tôi muốn hắt xì. Mục Xuyên, anh không thích em nữa sao? Tôi. Ai vậy? Tôi đi mở cửa. Đừng nhúc nhích. Vội vàng như vậy là muốn đi gặp ai thế? Lâm Ngữ Mặc. Sao cô ta lại ăn mặc như vậy? Tần tổng, hoa hồng anh đặt đây.
Tần tổng, anh sao vậy? Cái gì? Anh chảy máu mũi rồi. Máu? Tần tổng, anh không sao chứ? Anh ta chắc không mắc bệnh nan y gì chứ? Có ai không? Tần Mục Xuyên ngất xỉu rồi. Có ai không? Không được. Không thể để cô ta thấy tôi. Biệt thự lớn như vậy, sao lại không có ai thế này? Sao anh nặng thế? Lâm Ngữ Mặc dám cả gan đến tận cửa quyến rũ Tần Mục Xuyên. Tôi tuyệt đối sẽ không tha cho cô. Không vấn đề gì lớn, chỉ là hắt hơi mạnh, dẫn đến vỡ mạch máu ở khoang mũi. Tôi đã nói tôi không sao rồi mà. Nhưng mà Tần tổng, anh vừa mới mất máu quá nhiều, ngất xỉu đấy. Bác sĩ, hay là kiểm tra kỹ cho anh ấy đi. Anh ấy chỉ là bị ngất do thấy máu thôi. Cô xem, giờ máu cũng hết rồi. Nếu đến muộn chút nữa, vết thương cũng đã lành rồi. Tần tổng vậy mà lại sợ máu. Ngươi đừng xem. Cái đó, ta lau sạch cho ngươi. Tần tổng, thủ tục xuất viện của ngươi đã làm xong rồi. Ngươi có thể xuất viện. Tần tổng, nếu không có việc gì nữa, tôi xin phép đi trước. Sao cô ta lại bôi son lên mặt? Không hiểu. Mục Xuyên, vừa nãy ta tìm ngươi không thấy, ta sợ quá. Mùi hương trên người cô ta và đêm đó không giống nhau. Đừng sợ, xem ra Lâm Ngữ Mặc chưa nói sự thật cho Tần Mục Xuyên. Mục Xuyên, vừa rồi ai tới vậy? Là Lâm Ngữ Mặc. Ngữ Mặc đến. Sao anh không nói cho ta biết? Trước đây chúng ta từng là bạn cùng phòng mà. Tuy cô ta luôn coi thường ta, nhưng ta vẫn luôn xem cô ta là bạn tốt. Mục Xuyên, ngươi thấy Ngữ Mặc là người thế nào? Lâm Ngữ Mặc cũng khá tốt, tính cách cũng không tệ, thái độ làm việc tốt, năng lực chuyên môn cũng không tồi. Cô ấy rất nỗ lực để vào được Vĩnh Tần, đã cặp kè với rất nhiều người. Ta không chỉ một lần thấy cô ta uống thuốc tránh thai. Mục Xuyên, những chuyện này ngươi đừng để tâm. Ngữ Mặc đã tốn bao nhiêu tâm để tìm việc. Ngươi đừng sa thải cô ấy, không tốt đâu. Ta sẽ không sa thải cô ấy. Ngươi không sa thải cô ấy. Ngươi hình như rất muốn ta sa thải cô ấy. Không, không có. Ta chỉ sợ những chuyện này sẽ ảnh hưởng đến hình tượng của cô ấy trong lòng ngươi. San San, những chuyện ngươi nói ta đều chưa từng thấy, không biết sự thật ra sao. Không nên tùy tiện đánh giá người khác. Nhưng vừa rồi ta thấy cô ta mua hoa hồng tặng ngươi. Bó hoa hồng đó là ta bảo cô ấy mua tặng ngươi. Cái gì? Tặng ta? Mục Xuyên, xin lỗi, ta hiểu lầm ngươi rồi. Mục Xuyên, bây giờ cũng không còn sớm nữa. Chúng ta có nên... Hôm nay mệt rồi, muốn nghỉ ngơi sớm một chút.
Tần Mục Xuyên vẫn còn vương vấn Lâm Ngữ Mặc. Ta nhất định phải nghĩ cách khiến hắn hoàn toàn thất vọng về Lâm Ngữ Mặc. San San, sao cô lại đột nhiên hẹn tôi đến chỗ này? Gọi cô đến đương nhiên là có chuyện tốt rồi. Ngữ Mặc, cô cũng 23 rồi. Không thể cứ mãi một mình được. Tôi giới thiệu cho cô một người bạn trai. Bạn trai? Tôi không phải vì muốn tốt cho cô sao? Cô cũng là phụ nữ, cô cũng phải lấy chồng chứ. Giờ cô không lấy chồng, sau này tuổi cao lại càng khó lấy chồng hơn. Ai quy định phụ nữ nhất định phải lấy chồng? Cô bây giờ đã là phụ nữ thời đại mới rồi. Cô phải mở mang tư tưởng ra. Phải rồi San San, dạo này cô có đang hẹn hò với ai không? Chúng ta là chị em tốt của nhau. Sao cô không nói cho tôi biết? San San, đây là bạn gái mà cô giới thiệu cho tôi sao? Phạm Nham, lại đây ngồi đi. Ngữ Mặc, đây là bạn trai mà tôi giới thiệu cho cô. Thế nào? San San, cô nghiêm túc đấy chứ? Nhìn cũng được, chỉ là ăn mặc hơi giản dị thôi, nhạt nhẽo quá. Đừng nhìn cô ấy ăn mặc như vậy. Dáng người rất chuẩn đấy. San San này, Ngữ Mặc, tất cả những điều này tôi làm đều là vì muốn tốt cho cô thôi. Cô không thể cứ mãi sống cô độc như Nghi cô được. Đời người mà, sống là phải hưởng thụ. San San, chuyện yêu đương là việc riêng của tôi. Cô không thể ép buộc tôi. Cô như vậy là quá đáng lắm rồi. Được rồi, sao lại giận rồi? Tôi chỉ đùa thôi mà. Hai người cứ coi như làm quen thôi. Tôi đi vệ sinh đã. Hai người cứ trò chuyện trước đi, được chứ? Gái ngoan như cô tôi gặp nhiều rồi. Khi nào mới được nếm trải mùi vị đàn ông, mới biết được niềm vui của phụ nữ. Anh giữ tôn trọng đi. Được voi đòi tiên phải không? Được. Xem hôm nay cô chầu trời như thế nào. Tần tổng. Lâm Ngữ Mặc. Tần tổng, cứu tôi. Vợ, sao em lại ra đây? Vợ, tôi không phải vợ hắn. Tôi không quen anh ta. Cô ấy nói cô ấy không phải vợ anh. Sao cô ấy lại không phải vợ tôi? Cô ấy tên Lâm Ngữ Mặc, năm nay 23 tuổi, từ nhỏ lớn lên ở cô nhi viện. Hiện đang làm việc tại Vĩnh Tần Tập đoàn, là trợ lý bên cạnh chủ tịch. Tôi nói có đúng không? Sao anh lại biết rõ như vậy? Điện thoại tôi toàn là ảnh của em. Nếu em không phải vợ tôi, thì sao tôi lại có nhiều ảnh của em như vậy? Tôi không có. Tôi không quen anh ta. Anh có dự tính từ trước đúng không? Tôi hoàn toàn không quen anh. Lâm Ngữ Mặc, cô đừng nói là đã phải lòng tên trai bao này rồi nhé. Cô còn muốn cắm cho tôi bao nhiêu cái sừng nữa. Tôi hoàn toàn không quen anh. Chúng ta ngày nào cũng ngủ chung. Em lại không quen anh. Chuyện nhà của tôi và vợ tôi, anh cũng muốn xen vào. Bất kể cô ấy có phải vợ anh hay không, chỉ cần cô ấy không muốn, anh không thể đưa cô ấy đi. Chuyện của cô ấy, ta quản. Đứng lại. Ta cho hai người đi rồi sao? Thằng trai bao, mày chán sống rồi hả? Cô ấy là nhân viên của tôi có nghĩa vụ đảm bảo an toàn cho cô ấy. Cứ yên tâm, có ta ở đây, ta sẽ không để hắn làm hại cô. Không uống rượu mời, lại muốn uống rượu phạt. Tần tổng cẩn thận. Không sao chứ? Hình như tôi bị chảy máu rồi. Đừng nhìn, anh sẽ ngất xỉu đấy. Đến lúc nào rồi còn nói với tôi chuyện này? Đưa cô đi bệnh viện. Tần tổng, hôm nay
Cảm ơn anh. Không có gì. Mặt của cô không bị cận thị, không bị dị ứng, càng không bị rụng tóc. Lâm Ngữ Mặc, tại sao cô lại giả xấu? Cái đó, nếu tôi nói tôi là vì muốn tách biệt công việc và đời sống riêng tư mới làm vậy, anh tin không? Đời sống riêng tư. Mặc dù công ty chúng tôi đối với đời sống riêng tư của nhân viên không có yêu cầu đặc biệt, nhưng vẫn nên chú ý một chút đến ảnh hưởng. Ý anh là gì? Cô đã có bạn trai rồi thì không nên ở chỗ đó uống rượu riêng với đàn ông khác. Khi nào thì tôi có bạn trai rồi? Anh ta không phải sao? Xem ra cô đối với quan hệ nam nữ thật sự rất tùy tiện. Anh nói bậy bạ gì vậy, Tần Mục Xuyên? Tôi từ đầu đến cuối chỉ có một người đàn ông. Tôi không hứng thú với đời sống riêng tư của cô. Tôi là người như thế nào? Sao tôi lại mù mắt mà để ý đến hắn ta chứ? San San, cô là ai? Tại sao lại nghe máy của Mục Xuyên? Tôi là Ngữ Mặc đây. Lâm Ngữ Mặc. Không đúng, tôi rõ ràng gọi cho Mục Xuyên mà. Chẳng lẽ tôi gọi nhầm? Không gọi nhầm. Lâm Ngữ Mặc không phải đang ở cùng Phạm Nham sao? Sao lại ở cùng Tần Mục Xuyên rồi? Lâm Ngữ Mặc, đó là điện thoại của tôi. Xin lỗi, tôi cứ tưởng là điện thoại của tôi. Lần sau chú ý nhé. Không phải, rõ ràng là anh cầm nhầm điện thoại. Nhìn tôi làm gì? Phạm Nham, không phải đã bảo anh đưa Lâm Ngữ Mặc đi rồi sao? Tại sao cô ta lại ở cùng Tần Mục Xuyên? Lưu San San, cô còn mặt mũi gọi điện cho tôi sao? Tôi vừa ra tay, giữa đường lại nhảy ra một thằng mặt trắng, suýt nữa thì đánh cả tao. Thật là đồ vô dụng. Không được, tôi phải đến bệnh viện xem sao. Giữa Lưu San San và Lâm Ngữ Mặc chắc chắn còn chuyện giấu tôi. Hàn Thế Kiệt, đi điều tra thêm thông tin của Lưu San San. Ngữ Mặc, cô không sao chứ? Xin lỗi, đều tại tôi. Tôi cũng không ngờ Phạm Nham lại làm chuyện như vậy. Ta biết ngươi cũng là có ý tốt, nhưng loại người này, ngươi về sau vẫn nên ít qua lại thì hơn. Đúng rồi, trong điện thoại hắn có ảnh của ta, là ngươi gửi cho hắn. Ta làm sao có thể gửi ảnh của ngươi cho hắn? Thế nhưng những ảnh đó rõ ràng là ngươi chụp cho ta. Những ảnh này chỉ có trong điện thoại của ngươi. Điện thoại của ta trước đây bị hỏng, nhờ Phạm Nham giúp ta sửa. Nói không chừng là hắn trộm ảnh của ngươi. Hắn cầm ảnh của ta, nói với người khác ta là vợ hắn, cứ nhất quyết muốn đưa ta đi. Cũng may là lão bản của ta cứu ta, nếu không ta cũng không dám nghĩ sau đó sẽ xảy ra chuyện gì. Lão bản của ngươi cứu ngươi. Vậy lão bản của ngươi cứu ngươi, ngươi có phải là thích hắn rồi không? Muốn ở cùng hắn? Ngươi đang nói gì vậy? Ta nói ngươi có phải thích Tần Mục Xuyên không? Hắn chỉ là lão bản của ta, ta làm sao có thể thích hắn? Sao ngươi đột nhiên hỏi cái này? Không có gì, ta chỉ là tưởng ngươi đang yêu đương
Làm sao có thể? Cho dù ta thích hắn, thì cũng phải hắn coi trọng ta chứ. Huống hồ, hắn đã có bạn gái rồi. Có bạn gái thì đã sao? Nếu ngươi bám được hắn, vậy ngươi chính là phu nhân hào môn. Nếu ngươi không ưng hắn, thì giới thiệu hắn cho ta. Hắn là lão bản của ta. Ta làm sao có thể giới thiệu bạn gái cho hắn? Còn nữa, ta đã nói với ngươi rất nhiều lần rồi. Nữ sinh chúng ta nên tự lập tự cường, không thể dựa dẫm vào người khác, càng không thể làm loại chuyện trái đạo đức này. Sao ta lại trái đạo đức? Phải, ngươi thông minh, xinh đẹp, có năng lực. Ta không giống ngươi. Ta muốn gả cho người tốt một chút thì có gì sai. Nếu ngươi không thể giúp ta, vậy chúng ta cũng không cần làm bạn nữa. San San, San San, đã làm bạn bao nhiêu năm rồi? Sao lại trở mặt với ta? Bệnh viện lại dục đóng, tiền lọc máu của Giang Mẫu rồi. Ta phải cố gắng giữ vững công việc, kiếm tiền cho tốt. Tần tổng hiện tại đã phát hiện ta đang giả vờ rồi. Ta có phải là không cần phải giả xấu, không cần phải giả vờ nữa không? Đến giờ làm việc rồi, sao Lâm Ngữ Mặc vẫn chưa đến? Nhóm chúng ta không cần người không có ý thức về thời gian. Đây chính là lý do tại sao ta không thích làm việc cùng phụ nữ. Năng lực chuyên môn lại kém, lại không có ý thức về thời gian, xấu xí mà còn lắm chuyện chậm chạp. Mọi người hiểu lầm rồi. Cô ấy hôm qua bị thương, là ta bảo cô ấy đừng đến công ty. Còn về công việc của cô ấy, ta sẽ cử người khác theo dõi. Tần tổng, sao ngài lại đột nhiên bênh vực cô ấy như vậy? Ta chưa từng thấy ngài đối xử với người phụ nữ nào khác như vậy. Ngài sẽ không phải là để ý một cô gái xấu xí chứ? Ngươi nói bậy bạ gì đó? Có biến rồi, đỏ mặt rồi kìa. Đừng nói lung tung, tôi với cô ấy chỉ là đồng nghiệp. Xin lỗi mọi người, tôi đến muộn. Cái đó, tôi không làm lỡ tiến độ thiết kế của mọi người chứ. Cô là Lâm Ngữ Mặc, sao cô lại xinh đẹp thế này? Trước đây, mặt tôi bị dị ứng, giờ thì khỏi rồi. Hèn chi Tần tổng cứ che chở cho cô. Tần tổng chắc chắn biết cô là đại mỹ nhân. Hai người khi nào thì có chuyện vậy? Đừng nghe hắn nói bậy. Tôi không phải đã bảo cô về nhà nghỉ ngơi sao? Cô đến công ty làm gì? Tần tổng, không sao đâu, tôi chỉ bị thương ngoài da thôi. Hơn nữa, ngài đã điều tôi đến nhóm của ngài. Tôi biết dự án này đối với ngài, đối với cả Vĩnh Tần tập đoàn đều đặc biệt quan trọng. Tôi không thể phụ lòng tin của ngài dành cho tôi, cũng không thể kéo chân mọi người. Ngữ Mặc giỏi lắm. Được, vậy chúng ta làm việc thôi. Tần tổng, Tần tổng, bút chì bị anh nghịch hết rồi. Tôi chỉ xem qua chất lượng của bút chì thôi. Tần tổng, mau nhìn. Tôi tính ra rồi. Nếu là như vậy, kết cấu thi công sẽ vững chắc hơn và chi phí ít nhất giảm 1/5. Thật sao? Cho tôi xem với. Tôi hiểu rồi. Mau đến đối chiếu số liệu. Được. Soái ca, tôi sẽ chịu trách nhiệm với anh.
Tần tổng, Ngữ Mặc, hai người sao lại ôm nhau thế kia? Hai người thật sự có chuyện? Không có. Tần tổng với Ngữ Mặc đúng là trai tài gái sắc, xứng đôi vừa lứa mà, phải không? Cái đó, mọi người đừng nói bậy. Tần tổng có bạn gái rồi. Đúng vậy. Tôi và Lâm Ngữ Mặc trong sạch. Mọi người đừng nói lung tung bên ngoài, hại người ta mất danh tiếng. Lâm Ngữ Mặc, cô còn dám câu dẫn Tần Mục Xuyên? Giam cô ta lại trong công ty, để cô ta nhớ đời. Chuyển nhóm theo sếp, quả là khác biệt. Mới mấy ngày không gặp, mũi sắp hách lên trời rồi. Gặp tiền bối cũng không biết chào hỏi. Ngụy Vi, cô muốn làm gì? Chúng tôi đang tăng ca. Sao cô lại đi trước? Đây là thái độ làm việc của cô sao? Bây giờ đã hết giờ làm việc rồi. Công việc của tôi cũng đã xong. Hơn nữa, chúng ta không cùng nhóm. Tại sao tôi không thể đi? Chúng ta đều là đồng nghiệp. Cô đổi vị trí, khối lượng công việc của chúng tôi tăng lên rất nhiều, ngày nào cũng tăng ca. Cô không nên chịu trách nhiệm sao? Ngữ Mặc, cô xem, chị còn phải về nhà trông con. Cô giúp chúng tôi đi. Được rồi. Vậy mọi người muốn tôi làm gì? Chuyện nhỏ thôi, bây giờ chúng tôi không thể rời đi được. Cô đi lấy giúp chúng tôi tài liệu nhé. Được. Đều là đồng nghiệp cùng công ty cả mà. Có thể giúp thì cứ giúp một chút thôi. Mở cửa. Ngụy Vi, tôi biết là cô làm. Cô mau mở cửa ra. Ngụy Vi, cô mở cửa ra. Dữ liệu này sai rồi. Sao lại mất sóng thế này? Sao không nghe máy? Hàn Thế Kiệt, tìm Lâm Ngữ Mặc đến đây. Không lẽ xảy ra chuyện gì rồi sao? Tần tổng, không tìm thấy Lâm Ngữ Mặc, điện thoại cũng không gọi được. Cái gì? Kiểm tra camera cho tôi. Lão tử vất vả lắm mới lừa cô về được. Cô còn dám chạy nữa hả? Mấy ngày nay đừng hòng được ăn cơm. Ngữ Mặc, không sao chứ? Ba mẹ, hai người đừng bỏ con lại mà. Không sao rồi. Ngoan qua rồi. Tần tổng, sao anh lại ở đây? Có việc tìm cô, liên lạc không được. Mới phát hiện Ngụy Vi nhốt cô vào kho. Tôi sẽ sa thải cô ta, sẽ cho cô một lời giải thích. Cảm ơn Tần tổng. Cũng muộn rồi, tôi đưa cô về nhé. Tần tổng, hôm nay cảm ơn anh nhé. Không cần đâu. Tôi dùng túi tre một chút là được rồi. Cầm lấy. Cảm ơn Tần tổng.
Xe bị hư rồi. Tần tổng, sao anh còn chưa về nhà? Tôi không sao, chỉ là xe bị hỏng thôi. Tôi gọi điện, bảo Hàn Thế Kiệt đến đón tôi rồi. Vậy, anh có muốn lên đó đợi một lát không? Không tiện lắm. Vẫn là đến nhà cô đợi vậy. Không sao. Chúng ta vào thôi. Ướt hết rồi. Anh lau đi. Đừng để bị cảm lạnh. Không sao. Tôi chỉ thấy khát nước thôi. Cô rót cho tôi cốc nước được không? Được. Lại làm sao nữa vậy Tần tổng? Cô có thể ngồi với tôi một lát không? Tần tổng, anh không lẽ sợ sấm sét đấy chứ? Làm sao tôi có thể sợ sấm sét được? Ngất xỉu vì máu thì thôi đi, vậy mà còn sợ sấm sét nữa. Anh xem đèn sáng thế này cơ mà. Có gì mà phải sợ? Anh bị cảm lạnh rồi. Không, không có. Anh mau đi tắm đi. Tôi đi tìm cho anh bộ quần áo. Cô bảo tôi tắm ở nhà cô. Tôi đã gọi điện cho Hàn Thế Kiệt rồi. Anh ấy lát nữa sẽ đến đón tôi. Tần tổng thân mến, xin hỏi, bị bệnh và tắm rửa, anh chọn cái nào? Hiện tại dự án của chúng ta đang ở thời điểm quan trọng nhất. Công ty không thể thiếu anh được. Nếu bây giờ anh bị ốm, công ty sẽ ngay lập tức thiệt hại mấy trăm triệu. Hơn nữa, trên dưới toàn thân, chỗ nào tôi chưa nhìn thấy chứ? Ta đi tìm quần áo cho anh. Là quần áo của bạn trai cô sao? Anh vừa nói gì? Không có gì. Đây là quần áo trước đây tôi mua cho bạn tôi. Vẫn chưa kịp tặng cho cậu ấy. Anh mặc tạm vậy. Tần tổng, anh đừng chê bộ đồ này, rẻ tiền nhé. Anh mau đi tắm đi. Mặc tạm nha. Nói là mua cho bạn. Rốt cuộc có phải bạn trai không? Tại sao tôi cứ nghĩ đến Lâm Ngữ Mặc có bạn trai lại thấy khó chịu thế này? Hương Hoa Nhài. Chẳng lẽ Lâm Ngữ Mặc mới là người phụ nữ đêm đó sao? Sao Lâm Ngữ Mặc cũng có mùi hương này? Trước đây San San vẫn luôn ở đây. Mùi hương khác nhau. Thì ra là đổi dầu gội. Tần tổng, anh tắm xong rồi sao? Mau lại đây uống trà gừng. Được. Đúng rồi. Vừa nãy có người gọi điện thoại cho anh. San San. Tôi đi mở cửa.
Tôi không thể có ý nghĩ với người phụ nữ khác. Tôi phải có trách nhiệm với San San. Tần tổng, sao lại thay đồ ở nhà Lâm Ngữ Mặc? Chẳng lẽ đã xảy ra chuyện gì với Lâm Ngữ Mặc rồi sao? Lâm Ngữ Mặc, hôm nay cảm ơn cô. Chúng ta đi thôi. Đi thong thả. Mục Xuyên, anh về rồi. Bên ngoài cứ sấm sét, em sợ. Anh có thể ở bên em một lát được không? Bộ đồ này chẳng phải là quà sinh nhật mà Lâm Ngữ Mặc chuẩn bị cho La Hạo Nhiên sao? Anh đến nhà Lâm Ngữ Mặc rồi. Hôm nay anh mệt rồi, muốn nghỉ ngơi sớm một chút. Tần Mục Xuyên chắc chắn đã đến nhà Lâm Ngữ Mặc rồi. Cô lại dám dùng loại thủ đoạn hèn hạ này để quyến rũ Tần Mục Xuyên. Mình đang nghĩ gì thế này? Mục Xuyên, anh có thể dẫn em đến công ty được không? Em đảm bảo sẽ không làm phiền anh làm việc. Anh chẳng lẽ không muốn công khai thân phận của em sao? Được rồi. Tần tổng có bạn gái rồi. Tôi thất tình rồi. Một ngày cô còn thất tình 800 lần. Tôi đây gọi là thưởng thức. Thưởng thức, hiểu không? Băng băng. Mấy người đang nói gì vậy? Vừa nãy Tần tổng dẫn bạn gái đến công ty. Tôi còn chụp ảnh bạn gái anh ấy nữa. Cô xem đi. Tần tổng chu đáo với cô ấy quá. Bóng lưng này sao nhìn quen thế nhỉ? Băng băng, cô đã gặp bạn gái của Tần tổng chưa? Chưa gặp. Tiếc là không chụp được mặt. Nhưng mà tôi thấy cô ấy không xinh bằng cô đâu. Cô nói gì vậy? Băng băng, tôi đi nộp đơn xin chuyển chính thức trước đây. Được, tôi cũng đi làm việc đây. Phải làm sao bây giờ? Tần Mục Xuyên không muốn tôi từ chức. Xin hỏi, cô có việc gì không? Cô có thai rồi. Con gái bây giờ cứ dựa vào nhan sắc của mình, là muốn dựa vào miếng thịt thối trong bụng để leo lên. Nói đi, bao nhiêu tiền thì cô chịu rời khỏi Mục Xuyên? Bà là ai? Tôi là mẹ của Mục Xuyên. Cho cô 5 triệu, bỏ cái thai đi. Sao bà ta biết đứa bé này là của Tần Mục Xuyên? Chuyện tối hôm đó bị bọn họ phát hiện rồi. Mẹ, trước đây mẹ không phải đang ở Mỹ sao? Mẹ về khi nào vậy? Tôi không về thì làm sao biết được. Còn với người đàn bà không ra gì, còn chơi ra cả sản phẩm nữa chứ. Mẹ, cô ấy chỉ là nhân viên của con thôi. Mẹ nhận nhầm người rồi. Không phải, người mang thai con của con là Lưu San San sao? San San, con. Mẹ, cô ta không phải Lưu San San. Cô ta là trợ lý của con. Cô ta tên là Lâm Ngữ Mặc. Sao không nói sớm? Xin lỗi, vừa rồi nghe Mục Xuyên nói cô có thai nên ta hiểu lầm. Nhìn cô có vẻ hiểu chuyện, chắc cũng sẽ không làm ra chuyện gì đồi bại. Lưu San San đâu?
Con dẫn cô ta đến gặp mẹ. Chuyện của Lưu San San, con tự có chủ trương. Mẹ đừng nhúng tay vào. Mẹ là mẹ của con nói gì vậy? Mục Xuyên, hôm nay em làm đồ ngon cho anh. Cô chính là Lưu San San. Mục Xuyên, vị này là... Tôi là mẹ của Mục Xuyên. Chào mẹ chồng. Ai là mẹ chồng cô? Vào đây với tôi. San San, Tần Mục Xuyên là bạn trai của cô. Sao cô không nói cho tôi biết? Nhìn cô là đã thấy cái tướng quyến rũ đàn ông. Cô nghĩ tôi sẽ nói cho cô biết sao? Lâm Ngữ Mặc, tôi cảnh cáo cô, Tần Mục Xuyên là người đàn ông của tôi. Tránh xa cậu ấy ra. San San, chúng ta làm chị em bao nhiêu năm rồi? Cô đối với tôi ngay cả chút tín nhiệm cơ bản nhất cũng không có. Cô yên tâm, tôi đã xin nghỉ việc với Tần Mục Xuyên rồi. Tôi sẽ không làm phiền tình cảm của hai người. Chỉ là gặp lại nhau, chúng ta sẽ không còn là bạn nữa. Mục Xuyên, bỏ qua bao nhiêu thiên kim hào môn con không cưới, con cứ phải tìm một đứa leo lên giường. Cắt đứt ngay cho mẹ. Mẹ tìm cho con một người môn đăng hộ đối. Mẹ, Lưu San San đã bị con lấy mất trong trắng. Con phải chịu trách nhiệm với cô ấy. Chịu trách nhiệm gì chứ? Cô ta chính là nhắm vào tiền của con mà đến. Con cho cô ta ít tiền, đuổi đi là được rồi. Con đừng quên, con đã có hôn ước rồi. Cái gì? Tần Mục Xuyên có hôn ước? Đó đều là chuyện hồi nhỏ. Nếu không phải Thẩm Tâm Mạn mất tích thì con đã kết hôn rồi. Nhưng mà con muốn kết hôn cũng được. Tiêu chuẩn chọn vợ của con ít nhất cũng phải như nhà họ Thẩm, phải xứng với con. Lão bà này vậy mà lại coi thường tôi. Tôi nhất định phải nghĩ cách giữ vững vị trí của mình. Đứa bé này danh bất chính, ngôn bất thuận. Tôi không thể giữ nó lại. Còn trẻ như vậy mà đã bị người ta làm cho bụng to. Sao con lại không biết tự trọng như vậy? Quay lại đây. Tôi cũng không muốn như vậy. Thành Tử cung quá mỏng. Hôm nay tôi đã kê thuốc an thai cho cô. Cô nhớ phải uống thuốc đúng giờ. Lâm Ngữ Mặc, sao cô lại ở đây? Cô có thai rồi? Tôi không có. Cô còn nói cô không có thai. Đứa bé là con ai? Có phải của Tần Mục Xuyên không? Không phải. Là của Hạo Nhiên. Cô với Hạo Nhiên ở bên nhau rồi. Chuyện khi nào vậy? Dạo trước. Con muốn lừa tôi. Tiện nhân, thế mà lại mang thai con của Tần Mục Xuyên. Đợi đã, ta có thể cướp đứa bé của cô ta. Như vậy, địa vị của ta sẽ vững chắc. Hạo Nhiên có biết không? Không biết. Có phải cô lo lắng không nuôi nổi đứa bé này không? Không sao. Còn có tôi nữa mà. Chúng ta là chị em với nhau. Cô gặp khó khăn, sao tôi có thể không giúp cô chứ? Con của cô tôi nuôi. Bây giờ tôi sẽ gọi điện cho Hạo Nhiên để anh ấy đến đón cô. Ngữ Mặc, chuyện lớn như vậy sao cô không nói với tôi? Tôi không muốn anh lo lắng. Hạo Nhiên, anh phải quan tâm Ngữ Mặc nhiều hơn. Tâm trạng của phụ nữ mang thai rất nhạy cảm. San San, hai người đã làm lành rồi sao? Tình cảm bao nhiêu năm của ba chúng ta, tôi không thể nào nhìn cô ấy. Anh yên tâm, tôi đã cùng Ngữ Mặc đi khám rồi. Đứa bé rất khỏe mạnh. Tôi còn có việc, tôi đi trước nhé. Hai người có việc gì thì cứ liên lạc với tôi nhé.
Thật là trời giúp ta. Vị trí tần phu nhân của ta đã được định rồi. Hạo Nhiên, sao Lưu San San lại đột nhiên quan tâm đến con của tôi như vậy? Khi không mà tỏ ra ân cần. Không phải gian, cũng là trộm. Chẳng lẽ cô ta biết cha của đứa bé là Tần Mục Xuyên? Không thể nào. Xin lỗi. Đứa bé này. Ngữ Mặc, em đừng nghĩ nhiều. Hãy giữ đứa bé lại. Anh sẽ coi nó như con ruột của mình mà đối đãi. Lưu San San, cô ra giá đi. Tần phu nhân, tôi thật lòng yêu con trai bà. Hơn nữa, tôi đã mang trong mình cốt nhục của anh ấy. Xin bà hãy thành toàn cho chúng tôi. Loại trà xanh như cô, tôi gặp nhiều rồi. Cô hãy tranh thủ lúc tôi còn kiên nhẫn. Cô ra giá đi. Bỏ đứa bé ngay lập tức. Cầm tiền rồi cút đi. Trong bụng tôi đang mang cốt nhục của Tần gia. Bà thật sự muốn tuyệt tình như vậy sao? Ai biết được trong bụng cô đang mang cốt nhục của ai? Tần phu nhân, bà có thể không tin tôi, nhưng bà không thể sỉ nhục nhân phẩm của tôi. Tôi chỉ có Mục Xuyên là đàn ông của tôi thôi. Diễn xuất không tồi. Lão già, may mà tôi đã sớm có chuẩn bị. Tôi biết bà sẽ không tin tôi. Đây là máu tôi vừa đi bệnh viện rút ra. Bà có thể trực tiếp cầm máu của tôi đi làm xét nghiệm huyết thống với Mục Xuyên. Nếu kết quả giám định không thành công, lừa dối Tần gia tôi, thì đừng hòng có kết cục tốt đẹp. Chuyện của Lưu San San điều tra đến đâu rồi? Vẫn đang điều tra. Hiệu suất của cậu thật sự làm tôi thất vọng. Lâm Ngữ Mặc, chồng cô đâu? Cô có thai rồi, sao anh ta lại để cô một mình ở ngoài thế này? Lên xe đi. Không cần đâu, tôi tự đi được. Bây giờ cô vẫn là nhân viên của tôi có nghĩa vụ đảm bảo an toàn cho cô. Ngữ Mặc, tôi đã mua loại sữa bột này cho con. Thế nào? Tần tổng, anh đã biết rồi. Biết gì? Không có gì. Ý tôi là chuyện anh và Lưu San San chứng nhận tài sản trước hôn nhân còn một tuần nữa là xong rồi. Tần tổng, chúng tôi đi trước đây. Tần tổng, anh không phải là thích Lâm Ngữ Mặc đấy chứ? Cậu không muốn cái miệng của mình nữa, có thể hiến tặng cho người cần. Chuyện của Lưu San San, cho cậu thêm 3 ngày nữa. Nếu vẫn không điều tra rõ ràng, thì cậu tự lo liệu đi. Mẹ, con về rồi. Mục Xuyên, anh về vừa đúng lúc. Xem đi. Lưu San San lấy máu thai, làm xét nghiệm huyết thống với con. Mục Xuyên, anh xem. Em đang mang thai con của anh. Con cần phải đăng ký hộ khẩu. Khi nào chúng ta kết hôn? Đợi cô sinh xong rồi tính. Vâng. Mau liên hệ với báo chí giúp tôi. Tôi muốn cho tất cả mọi người biết tôi sắp được gả vào Tần gia rồi. Vị trí Tần phu nhân sớm muộn gì cũng là của tôi. Tin nóng hổi. Tần tổng sắp kết hôn rồi. Tổng giám đốc tập đoàn Tần Mục Xuyên. Lần này tôi thật sự thất tình hoàn toàn rồi. Tần Mục Xuyên và cô vốn dĩ không cùng một loại người. Cô có gì mà phải buồn? Đã đến lúc nên chấm dứt với anh ta rồi. Hạo Nhiên,
Tôi nghĩ kỹ rồi. Chúng ta đi đăng ký kết hôn đi. Được. Ngày mai tôi sẽ đón cô đến cục dân chính. Cảm ơn anh, Hạo Nhiên. Chúng ta mãi mãi là bạn tốt nhất. Huynh đệ, ta nghe thấy rồi đó. Chúc mừng nhé. Ly rượu này ta mời. Phải đó. Ta còn muốn làm cha của con người khác nữa chứ. Tiếc là người ta yêu chỉ xem ta là bạn tốt. Nhưng không sao cả. Chỉ cần có thể cùng cô ấy ở bên nhau mãi mãi là được. Lâm Ngữ Mặc, tôi có một khách hàng quan trọng. Phiền cô sắp xếp lại hồ sơ thiết kế mang đến nhà tôi. Vâng. Tần tổng, hồ sơ ngài cần đều ở đây. Vất vả cho cô rồi. Thẩm tổng, của ngài đây. Nếu không còn việc gì nữa, tôi xin phép về trước. Khoan đã. Cô không phải muốn có kinh nghiệm dự án sao? Cô hãy đại diện nhóm dự án của chúng ta, trao đổi với khách hàng đi. Thẩm Quốc Huy, tổng tài tập đoàn Thẩm Thị. Tôi không thích hợp đâu. Cô phải tin tưởng bản thân mình. Cô làm được mà. Tần tổng, vị này là... Cô ấy là người phụ trách nhóm dự án của chúng tôi. Lâm Ngữ Mặc. Được rồi. Lâm tiểu thư, mời ngồi. Tại sao Lâm Ngữ Mặc lại như nữ chủ nhân của căn nhà này, còn tôi lại không được phép xuống lầu? Đứng lại. Cô muốn đi đâu? Tần phu nhân, tôi... Cất cái trò hề của cô đi. Tôi nói cho cô biết, tôi không phải Tần Mục Xuyên. Thẩm gia và Tần gia đã từng có hôn ước. Nếu không phải con gái ông ta bị lạc mất, thì làm gì đến lượt cô lên làm phu nhân? Tốt nhất cô nên ngoan ngoãn ở yên đây, đừng đi đâu cả. Đồ tiện nhân. Tần Mục Xuyên chỉ có thể là của tôi. Thẩm tổng, nếu có vấn đề gì về dự án, ngài có thể liên hệ trực tiếp với tôi. Được. Lâm tiểu thư thật trẻ tuổi tài cao. Nếu con gái tôi còn sống, chắc cũng tầm tuổi cô. Có công mài sắt có ngày nên kim. Tôi tin ngài nhất định sẽ sớm tìm được con gái của mình. Chúng tôi đã tìm cô ấy 20 năm rồi. Nhận lời chúc tốt lành của cô. Vậy hôm nay đến đây thôi. Vâng. Tạm biệt Lâm tiểu thư. Tạm biệt. Hợp tác vui vẻ. Để tôi tiện anh. Không cần đâu. Hôm nay vất vả cho cô rồi. Cũng muộn rồi, để tôi đưa cô về. Tần tổng, chuyện ngài bảo tôi điều tra, tôi đã điều tra rõ rồi. Tần tổng, vậy hai người cứ nói chuyện, tôi xin phép về trước. Lâm Ngữ Mặc, đợi đã. Tần tổng, tôi đã điều tra rõ rồi. Lưu San San tối hôm đó hoàn toàn không có ở Cảnh Sơn khách sạn, vì vậy người ở cùng ngài hoàn toàn không phải là cô ta. Tôi đã biết là như vậy. Các người đang nói về buổi tiệc tối của công ty hôm đó. Tiệc công ty tháng trước. Tôi bị gài bẫy, mê man bất tỉnh vào phòng khách sạn. Nửa đêm có một người phụ nữ đến phòng tôi. Khi tôi tỉnh dậy, người phụ nữ đó đã biến mất. Dưới đất chỉ có một tờ giấy khám sức khỏe của Lưu San San. Vì vậy tôi luôn nghĩ người phụ nữ tối hôm đó chính là Lưu San San. Cái gì? Chẳng lẽ Lưu San San đã mạo danh tôi, mới ở bên Tần Mục Xuyên? Lâm Ngữ Mặc,
Có đồng nghiệp nhìn thấy, sáng hôm sau, cô rời khỏi khách sạn Cảnh Sơn. Lâm Ngữ Mặc, tối hôm đó, cô có ở khách sạn Cảnh Sơn hay không? Đứa bé trong bụng cô là con của ai? Bây giờ nói những điều này còn có ý nghĩa gì nữa? Tần tổng, San San đã mang thai con của anh. Tất nhiên là có ý nghĩa. Tôi căn bản chưa từng chạm vào cô ta. Cái gì? Vậy tại sao San San lại mang thai? Trả lời tôi. Người phụ nữ đêm đó, có phải là cô không? Phải, không phải. Không phải cô ta. Mục Xuyên, là tôi. Đêm đó, người ở bên anh là tôi. Đó là lần đầu tiên của tôi. Anh là người đàn ông đầu tiên của tôi. Đến lúc này rồi, cô còn nói dối. Tối hôm đó, cô rõ ràng ở cùng người yêu cũ của cô. Không phải như vậy. Mục Xuyên, anh nghe tôi giải thích. Mục Xuyên, anh quên rồi sao? Chúng ta đã làm xét nghiệm huyết thống rồi. Đứa bé trong bụng tôi chính là con anh. Xét nghiệm huyết thống. Cô dám làm lại với tôi không? Không, Mục Xuyên. Là cô ta hãm hại tôi. Cô chỉ là ghen tị với tôi. Cô thấy tôi tốt đẹp nên không chịu được. Cô điên rồi. Bác sĩ, con tôi thế nào rồi? Xin lỗi, cô bị băng huyết. Tử cung đã bị cắt bỏ. Không phải như vậy. Lâm Ngữ Mặc, tôi và cô không đội trời chung. San San từ nhỏ đã lớn lên cùng tôi. Sao cô ấy lại trở nên như vậy? Có lẽ bản chất của cô ta vốn dĩ là như thế. Ngữ Mặc, kết quả xét nghiệm huyết thống đã có rồi. Đứa bé này là con tôi. Chúng ta nói chuyện cho rõ ràng đi. Tần tổng, tối hôm đó tôi uống say quá. Tôi không cố ý. Sáng hôm sau, tôi lập tức đi mua thuốc tránh thai. Không ngờ vẫn mang thai. Tôi thật sự không cố ý. Tôi biết cô không cố ý. Nếu cô cố tình thì đã sớm tìm đến rồi, cũng sẽ không giấu giếm lâu như vậy. Nhưng giờ sự thật đã sáng tỏ. Ngữ Mặc, chúng ta nên sửa sai, ở bên nhau thật tốt. Chúng ta không cùng một thế giới. Hơn nữa, anh cũng không thể nào thích tôi. Đừng miễn cưỡng bản thân. Ai nói tôi không thích em? Lâm Ngữ Mặc, anh thích em. Anh nói gì? Anh chắc chắn anh rất thích em. Em mà anh thấy rất khác. Dù Lưu San San trước đó đã mạo danh em, anh vẫn kiên định biết rằng anh thích em. Xin lỗi, tôi cần suy nghĩ kỹ. Hơn nữa, chỗ anh tỏ tình cũng quá không lãng mạn. Xin lỗi, là tôi không chu đáo. Nhưng bây giờ tinh thần của Lưu San San bị kích động. Tôi sợ cô ta sẽ làm hại em. Em dọn đến nhà anh chăm sóc em. Tần gia của tôi là nơi loại đàn bà như cô muốn vào là vào được sao? Tần phu nhân, Lâm Ngữ Mặc, tôi cứ tưởng cô là người ngoan ngoãn. Không ngờ cô đang mang thai, mà còn câu dẫn Mục Xuyên nhà chúng tôi. Tôi không thích Lưu San San, nhưng cô cũng không thể xen vào làm kẻ thứ ba. Mẹ,
Mẹ hiểu lầm rồi. Hiểu lầm? Hai người sắp dính chặt vào nhau rồi. Còn hiểu lầm? Lâm Ngữ Mặc, cha mẹ cô nuôi dạy cô thành người tài giỏi là để cô dẫn cấp trên để thăng tiến sao? Gia giáo của cô đâu? Sao mẹ có thể nói Ngữ Mặc như vậy? Cô ấy là trẻ mồ côi. Có được ngày hôm nay đều là dựa vào chính mình. Vậy thì cô ta cũng không nên khoanh vũ tập đoàn vì muốn đánh cắp thành quả thiết kế của con, mà chuốc thuốc gài bẫy con. Ngày hôm đó con đã cướp đi lần đầu tiên của cô ấy, sau đó bị Lưu San San mạo danh thế chỗ. Đứa bé trong bụng cô ấy là của con. Mẹ, con muốn cưới Ngữ Mặc. Mong mẹ chúc phúc cho chúng con. Thôi được rồi, chuyện của người trẻ các con tự quyết định đi. Tôi cũng không quản được. Mẹ anh đồng ý cho chúng ta ở bên nhau rồi. Nhưng Tần Tổng, em gọi tôi là gì? Mục Xuyên. Ngữ Mặc, sáng mai 8 giờ anh đến đón em. Cục dân chính vừa mở cửa, chúng ta sẽ đi đăng ký kết hôn. Đăng ký kết hôn? Alo, Ngữ Mặc, em đang ở cùng ai? Hạo Nhiên. Chút nữa em nói chuyện với anh. Tôi không biết em đã ở bên La Hạo Nhiên rồi. Vậy tôi không phải như vậy. Tôi thấy tin tức nói anh sắp kết hôn với Lưu San San rồi. Tôi không muốn con tôi vừa sinh ra đã bị mắng là đứa trẻ không cha, nên mới đi đăng ký kết hôn với anh ta. Chúng tôi chỉ là bạn tốt. Chúng tôi không có gì cả. Ngữ Mặc, xin lỗi. Sao vậy? Lúc tôi vừa nghe thấy cô ở cùng La Hạo Nhiên, khoảnh khắc đó tim tôi đau lắm. Trước đây Lưu San San mạo danh cô, lúc đó cô có cảm giác như vậy không? Ngữ Mặc, xin lỗi. Là tôi đã không bảo vệ tốt cho cô. Tôi thề, sau này dù có chuyện gì xảy ra, tôi cũng sẽ đặt cô lên hàng đầu. Tôi tin tưởng anh. Hoan nghênh phu nhân về nhà. Ngữ Mặc, em đang mang thai, đừng vất vả quá. Trời cao đất rộng, sự nghiệp là lớn nhất. Hơn nữa, tôi không muốn sau này cái gì cũng phải dựa vào anh. Giang viện trưởng chào ngài. Chào cô, cho hỏi ngài vào tháng 3 năm 2005. Cao Ngọc Hoa, phu nhân Thẩm thị tập đoàn, có tiếp nhận một bé gái 5 tuổi. Nhóm máu A không? Chờ một chút, tôi tra cứu tư liệu một chút. Cảm ơn. Có một bé gái đúng độ tuổi, nhưng không biết nhóm máu của cô bé là gì. Mối quan hệ của hai người với cô bé là gì? Tôi nghi ngờ cô bé là con gái thất lạc nhiều năm của chúng tôi. Cô bé ở đâu? Tôi muốn làm xét nghiệm huyết thống với cô bé. Chờ một chút, tôi gọi điện cho cô bé ngay. Thôi nào, đi làm việc thôi. Tạm thời chưa liên lạc được với cô ấy. Đợi tôi tìm được cô ấy, sẽ thông báo cho hai người ngay lập tức. Được chứ? Giang viện trưởng, ngài có thể cho tôi số điện thoại của cô bé được không? Tôi sẽ tự mình đi tìm cô bé. Xin lỗi,
Điều này không phù hợp với quy định. Ngọc Hoa, bà đừng vội. Bây giờ vẫn chưa thể xác nhận cô bé chính là con gái của chúng ta. Tôi sợ lại là một trận mừng hụt. Đợi làm xong xét nghiệm huyết thống rồi hãy nói. Giang viện trưởng, vậy chúng tôi không làm phiền ngài nữa. Hai người đi thong thả, đừng lo lắng. Tôi sẽ liên lạc lại với cô bé sau. Cảm ơn bà. Cảm ơn bà. Không có chi. Nếu cô gái đó thực sự là Mạn Mạn của tôi, sau này chúng ta nhất định phải bù đắp thật tốt cho con bé. Yên tâm đi, đó là điều đương nhiên. Tiếc là hôn ước năm đó Tần Mục Xuyên sắp kết hôn rồi. Sợ gì chứ? Nếu con gái thích Tần Mục Xuyên, chúng ta sẽ cướp anh ta về. Nhà họ Tần rất coi trọng thể diện. Công bố hồ sơ trẻ mồ côi của cô ra. Cả đời này cô đừng nghĩ đến chuyện gả vào nhà họ Tần. Đây chẳng phải là tổng tài tập đoàn Thẩm Thị sao? Họ đến viện phúc lợi làm gì? Con bé này đang bận gì thế? Sao mãi không nghe máy? San San, con đến thật đúng lúc. Không phải con sống cùng Ngữ Mặc sao? Vừa có người đến tìm Ngữ Mặc nhận thân. Con giúp tôi tìm cô ấy, bảo cô ấy nhanh chóng đi làm xét nghiệm huyết thống. Nhận thân? Lâm Ngữ Mặc là con gái của Thẩm tổng. Thẩm tổng nói con gái của họ là nhóm máu A. Tôi không biết Ngữ Mặc nhóm máu gì. Con mau chóng tìm cô ấy, bảo cô ấy đi làm xét nghiệm huyết thống. Cô ấy đúng là nhóm máu A. Vậy thì chắc chắn 89 phần 10 rồi. Ngữ Mặc vẫn luôn tìm kiếm cha mẹ ruột. Giờ cuối cùng cũng có thể tọa nguyện rồi. Nếu Lâm Ngữ Mặc thật sự là người nhà họ Thẩm, chẳng phải tôi hoàn toàn không còn hy vọng nữa sao? San San, Ngữ Mặc có phải đang đi làm không? Sự việc không nên chậm trễ, con dẫn tôi đi tìm cô ấy ngay bây giờ. Tôi sẽ không để Lâm Ngữ Mặc đè đầu cưỡi cổ tôi đâu. Mạng cũng thật lớn đấy. Vậy mà cũng còn sống. Mẹ Giang, hôm nay tôi về viện phúc lợi thì phát hiện mẹ Giang bị ngã bất tỉnh. San San, hôm nay cảm ơn cô nhé. Mẹ Giang nuôi tôi lớn. Đây là điều tôi nên làm. San San, tiếp theo chúng ta nói chuyện cho rõ ràng nhé. Tôi lát nữa còn có việc. Cô cứ lo việc của cô đi. Xin chào, cho hỏi bà Giang Uyển nằm ở phòng bệnh nào? Ba mẹ. Con cuối cùng cũng tìm được ba mẹ rồi. Là con gái Mạn Mạn của chúng ta. Cô có bằng chứng gì để chứng minh? Con có thể làm xét nghiệm huyết thống. Mạn Mạn, cuối cùng ba mẹ cũng tìm được con rồi. Lâm Ngữ Mặc, thân phận thiên kim tiểu thư nhà họ Thẩm của cô
thuộc về tôi rồi. Ngữ Mặc, em xem, chúng ta tổ chức hôn lễ ở đâu thì thích hợp? Đâu cũng được. Sao có thể qua loa như vậy được? Hôn nhân là chuyện cả đời mà. Anh muốn cho cả thế giới biết em là vợ của Tần Mục Xuyên. Mục Xuyên, anh thật tốt. Nhưng mà mẹ Giang bây giờ vẫn hôn mê bất tỉnh. Em yên tâm, anh đã tìm cho bà bác sĩ giỏi nhất thế giới rồi. Viện trưởng Giang nhất định sẽ khỏe lại thôi. Đợi bà ấy khỏe hơn một chút, sắp xếp cho bà ấy một ca phẫu thuật ghép thận, bà ấy nhất định sẽ sống lâu trăm tuổi. Mục Xuyên, cảm ơn anh. Chỉ một câu cảm ơn thôi sao? Vậy anh muốn thế nào? Sao anh lại như vậy? Em đã là vợ anh rồi, còn ngại ngùng gì nữa? Cưới rồi thì gọi là vợ thôi. Mẹ, con đã xác định là Ngữ Mặc rồi. Xin mẹ tác thành cho chúng con. Căng thẳng cái gì? Ta lại có nói phản đối đâu. Dù sao hôn ước của con và nhà họ Thẩm đã bị hủy bỏ rồi. Muốn làm gì thì làm đi. Ai nói hôn ước bị hủy bỏ? Thẩm tổng, Tần phu nhân, tôi đến đây chính là vì hôn ước của hai nhà chúng ta. Thẩm tổng, chuyện của Tâm Mạn tôi rất tiếc, nhưng người ta luôn phải nhìn về phía trước. Hiện tại Mục Xuyên đã có cô gái mình thích, và hai người họ đã có con rồi. Hôn ước này nên hủy bỏ thôi. Con gái tôi đã trở về. Tần Mục Xuyên phải thực hiện hôn ước, cưới con gái tôi làm vợ. Tôi xin giới thiệu với mọi người, Mạn Mạn. Đây là con gái tôi, Thẩm Tâm Mạn. Sao lại là cô? Lưu San San. Cô là con gái của Thẩm tổng sao? Mạn Mạn, hai người quen nhau sao? Trước đây tôi là bạn gái của Tần Mục Xuyên, nhưng bị Lâm Ngữ Mặc chen chân vào. Tần Mục Xuyên, cô, anh dám bắt nạt con gái tôi như vậy sao? Chuyện này anh phải cho tôi một lời giải thích. Thẩm bá phụ, sự việc không phải như vậy. Là Lưu San San mạo danh thế chỗ Tần Mục Xuyên. Sao anh có thể nói như vậy? Tôi đã mang thai con của anh đấy. Là Lâm Ngữ Mặc hại con tôi. Lâm tiểu thư, tại sao cô lại làm như vậy? Đánh đi, mau đánh nhau đi. Lâm Ngữ Mặc, tao muốn mày bị chính cha mẹ ruột của mày đánh xuống địa ngục. Lưu San San, đứa bé là của ai? Tự cô rõ hơn ai hết. Đứa bé đó chính là của anh. Mục Xuyên, anh vì một con hồ ly tinh mà nhẫn tâm bôi nhọ danh dự của tôi sao? Ba, con không muốn sống nữa. Mạn Mạn, đừng buồn. Loại cha nam này không cần cũng được. Ba sẽ tìm cho con người tốt hơn. Ba, Mục Xuyên là người đàn ông duy nhất của con. Nếu anh ấy không cần con thì con sống còn có ý nghĩa gì nữa? Tần phu nhân, nếu hai người không thực hiện hôn ước, Thẩm gia chúng tôi sẽ chấm dứt mọi hợp tác với Tần gia. Thẩm tổng, tôi Tần Mục Xuyên tuyệt đối sẽ không cưới một người đàn bà phẩm hạnh suy đồi, miệng toàn lời dối trá. Nếu đã vậy, Tần phu nhân, tôi cho hai người một tuần để suy nghĩ. Nếu hai người thật sự muốn hủy hôn thì đừng trách tôi, Thẩm Quốc Huy, bất lịch sự. Mạn Mạn, chúng ta đi. Alo. Cái gì? Thẩm gia liên kết với ba thế gia tẩy chay Tần gia chúng ta. Cổ phiếu của Tần gia đang tụt dốc không phanh. Được, tôi biết rồi. Mục Xuyên, con vì người đàn bà này chỉ trong 10 phút ngắn ngủi, nhà họ Tần đã tổn thất 100 triệu.
Nếu cô thật lòng muốn tốt cho Mục Xuyên, thì xin cô hãy rời khỏi nhà họ Tần chúng tôi ngay lập tức. Con đã nói rồi, tuyệt đối sẽ không chia tay với Ngữ Mặc. Con bị úng não sao? Đến lúc nào rồi mà con còn yêu đương như vậy? Sao con cứ cố chấp như vậy? Con thật sự muốn nhà họ Tần chúng ta phá sản hoàn toàn, rồi chúng ta đi đào rau dại sống qua ngày sao? Mẹ, chỉ là một đám ô hợp thôi. Con và Ngữ Mặc đã áp dụng thiết kế hoàn toàn mới. Chỉ cần thành công, chúng ta sẽ là tiêu chuẩn thiết kế toàn cầu, cao cấp nhất. Đến lúc đó, họ không chỉ không dám chống đối chúng ta, mà còn phải cầu xin chúng ta hợp tác. Thật sao? Thật đấy, Tần phu nhân, tôi sẽ cho bà xem thiết kế của chúng tôi. Bà xem này. Mục Xuyên, nhãn quang không tồi đấy. Cô con dâu này, tôi công nhận rồi. Mẹ, thời đại đã thay đổi rồi. Phụ nữ bây giờ không cần dựa vào gia thế để thể hiện giá trị của mình, mà có thể dựa vào năng lực của bản thân. Nói đúng lắm. Số Lâm Ngữ Mặc sao lại tốt như vậy chứ? Vậy mà lại đột phá được lệnh phong sát của ngành. Nhất định là vì dựa hơi Tần Mục Xuyên. Không, Tần Mục Xuyên chỉ có thể là của tôi. Alo. Cái gì? Giang Uyển sắp tỉnh rồi. Bà già nhà ngươi, sao không chầu trời đi cho rồi? Tôi mới là đại tiểu thư nhà họ Thẩm, vị hôn thê của Tần Mục Xuyên. Lưu San San, cô đang làm gì vậy? Cô điên rồi sao? Lâm Ngữ Mặc, tất cả đều là do cô ép tôi. Tại sao cô lại cướp đi tất cả những gì thuộc về tôi? Chỉ cần cô không còn nữa, thì tất cả sẽ là của tôi. Lưu San San, buông tôi ra. Lưu San San, cô dám bắt nạt Ngữ Mặc thì cứ chờ mà nhận sự trừng phạt đi. Tần Mục Xuyên, anh làm gì vậy? Buông con gái tôi ra. Mạn Mạn, ngươi làm gì vậy? Lưu San San, không phải con gái của bà. Giang viện trưởng, bà nói gì? Giang mẫu, bà tỉnh rồi. Nó không phải con gái tôi. Ai là con gái tôi? Lâm Ngữ Mặc mới là con gái của hai người. Lưu San San, vì muốn che giấu bí mật này, đã đánh tôi, khiến tôi bị thương hôn mê. Tại sao cô lại làm như vậy? Tại sao cô lại làm như vậy? Tại sao cô lại làm như vậy? Ngọc Hoa, Ngọc Hoa, Lưu San San, cô sẽ phải trả giá cho những gì cô đã làm. Luật sư của tôi sẽ liên lạc với cô. Ngọc Hoa, Mạn Mạn, Mạn Mạn, mẹ xin lỗi con. Con đã chịu khổ rồi. Mạn Mạn, Ngữ Mặc, hóa ra chúng ta đã có hôn ước từ lâu. Trời đã định chúng ta phải bên nhau.